Hoa bắn nhỉ? Ô, ôi nhìn đẹp chưa kìa? Mang về nhá. Tuột đừng kêu, tuột đấy, cầm của em tuột, một tay không đế đâu. Ui, không cầm lên. Tiêu của ra định bảo thôi đấy. Đây định thôi bảo thôi ở nhà ra vừa đấy. Vợ nó cứ động viên rồi. Đi đi. Đi cả ấy. Một năm sau mưu lớn đi. Đứng đây là đẹp nhất, nó nắm được hết mà lại không đi cái độ đứng trong cửa nhà văn hóa thì rơi đầy quả là cũng cực. Mà ngửa mỏi hết cổ luôn. Ngủ quá. Tí phải cầm hết cỏ lon cái phải cầm hết về, đừng có vứt gì. Không được vứt cái gì. Tháng mùa là không được vứt cái gì đâu. Cầm về xe hoặc về cấp lấy là qua 13 mới được vứt. Khả năng năm ngoái mình cũng tán lộc nhiều rồi. Ngay từ tháng 1 đã vứt trên cái cỏ lon để năm ngoái là thế là ông là đứng ít cho cái ăn đấy. 99 có hai cái dự phòng 101. Đây là cũng 101 con đấy. Thấy như đó. Hình trái tím này. Nè, lúc nãy đấy. Đấy, thấy chưa?
rồi mầm luôn kìa. Ai ở sáng đây à?